Xin chào các bạn. Hôm nay Tít Garden sẽ giới thiệu với các bạn về loại quả vô cùng quen thuộc. Đây là quả nho ngón tay. Cây nho ngón tay là giống nhập ngoại, có vẻ đẹp và vị ngọt thơm hết ý. Chắc hẳn bạn sẽ bị loại nho này có hình thức độc đáo này gây ấn tượng ngay từ lần đầu trông thấy chúng. Vẻ ngoài kỳ lạ như những ngón tay người cùng hương vị thơm ngon khiến nho ngón tay trở thành cơn sốt khi mới xuất hiện tại Việt Nam. Nho ngón tay hay có tên gọi là nho phù thủy. Đây là loại nho có xuất xứ từ vùng Pakistan, bang California của Mỹ. Loại quả đặc trưng và chỉ mới xuất hiện ở một vài nước, trong đó có Việt Nam thời gian gần đây. Đúng như tên gọi, nho ngón tay có màu tím thẫm, mọc thành từng chùm một. Mỗi quả có hình dáng thon dài như hình những ngón tay khá lạ mắt. Khi chín, nho có màu tím đỏ và lớp vỏ căng bóng tự nhiên. Do ngoại hình độc đáo và hương vị thơm ngon ấn tượng mà nho ngón tay được giới sành ăn cực kỳ yêu thích. Không chỉ để ăn chơi mà nho ngón tay còn trở thành nguyên liệu để sử dụng trong các món ăn ở nhà hàng. Nho ngón tay là trái cây sạch nhập khẩu, thực sự tốt cho thị giác nhờ vitamin A và hợp chất flavonoid giúp tổng hợp các chất dinh dưỡng và có tác dụng kiểm soát sự trao đổi chất nhờ chứa nhiều vitamin B. Nho nói chung và nho ngón tay nói riêng là một trong số loại ít quả hoàn toàn không có cholesterol, hàm lượng resveratrol trong vỏ phong phú hơn trong thịt và hạt nho, giúp giảm máu nhiễm mỡ, chống tụ huyết, phòng chống xơ vữa động mạch. Ngoài ra, nó còn giúp tăng khả năng phục hồi đối với người thiếu máu kinh niên, những bệnh nhân viêm phế quản, viêm dạ dày và táo bón. Một nghiên cứu cho thấy nước ép nho có hoạt tính chống oxy hóa mạnh gấp 3 lần so với nước ép cà chua, cam, bưởi. Chính vì vậy mà ăn nho ngón tay thường xuyên ngăn ngừa ung thư và tăng khả năng chống đỡ cơ thể với những hóa trị và xạ trị. Nho và nước ép nho chứa hàng chục chất dinh dưỡng có tác dụng chống ung thư và bệnh tim. Nho ngón tay giúp tăng cường hệ thống miễn dịch bằng cách tăng số lượng tế bào gamma và delta cho cơ thể. Một cách ăn nho thường xuyên để tăng cường sức đề kháng và tăng thêm khẩu vị chính là trộn nửa cốc nước ép nho với sữa chua vani có hàm lượng chất béo thấp. Một trong những công dụng đặc biệt của nho ngón tay chính là giúp cải tạo làn da đều màu, làm căng da, xóa nếp nhăn. Những người có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường cao khi ăn nho có thể giảm được 10% lượng đường trong máu. Nho nói chung và nho ngón tay nói riêng hoạt động như một chất chống viêm. Đó là những lý do tại sao loại trái cây này rất tốt cho bệnh nhân tim mạch. Cách bảo quản nho ngón tay: bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh từ 0 đến 4 độ C sẽ giữ được một tuần, với điều kiện không để nho chồng lên nhau và tránh xa các thực phẩm có mùi. Không nên rửa nho trước, chỉ rửa nho khi ăn. Nho nói chung và nho ngón tay nói riêng có những công dụng rất tốt cho cơ thể. Nho ngón tay là một trong những loại trái cây có thể kích thích cho trẻ ăn ngon. Nho ngón tay giúp góp phần quan trọng trong việc cung cấp chất dinh dưỡng cần thiết cho các bạn nhỏ tuổi. Hãy thường xuyên bổ sung loại trái cây bổ dưỡng này vào khẩu phần ăn hàng ngày của gia đình bạn nhé. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy đăng ký kênh để theo dõi nhiều video mới hơn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.